Đây là món bánh tuổi thơ, nhìn thì rất là đơn giản nhưng mà cách làm kỳ công vô cùng. Xin tự giới thiệu, cái ông mà đang ở trong clip đang ngồi khuấy bột á là Khoai với bà con. Chào mừng mọi người đến với kênh Khoai lang thang. Hôm nay Khoai sẽ dẫn mọi người đến với nhà của Thím Hai, một nghệ nhân đã có 50 năm kinh nghiệm nấu bánh. Các cái món bánh mà Thím Hai nấu chủ yếu là bánh quê thôi, nhưng mà được truyền từ đời này sang đời khác. Suốt 50 năm qua, cứ khoảng 3-4 giờ sáng là hai vợ chồng Thím Hai lại thức dậy. Từ cái gian bếp này đã có rất là nhiều mẻ bánh đã được ra đời. Mình quen rồi thì mình thấy nó cũng bình thường ha. Sáng sớm thì cứ đều đều 3 giờ thức dậy. Mỗi ngày mà mình làm vậy chắc là tay mình có cơ luôn chứ mà. Hy vọng là hôm nay Khoa sẽ mang đến cho mọi người nhiều điều thú vị. Chúc mọi người coi clip vui thiệt vui nha. Nhớ bấm đăng ký, bấm like và để lại bình luận ủng hộ Khoa nha. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng mọi người đến với kênh Khoai lang thang. Phía sau lưng Khoai là Thím Hai, bên cạnh là chú Hai. Và bây giờ là 3 giờ sáng mọi người. Và Khoai đang ở Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp. Hôm nay là một ngày đặc biệt vì Khoai tham gia vào, gọi là tham gia cũng không đúng, Khoai sẽ đến đây để mà xem chú Thím Hai làm bánh đúc. Đây, bây giờ sẽ bật cái máy lên. Đây là cái máy xay lá dứa và nó cũng kim luôn. Lát nữa mình xay bột, xay gạo luôn mọi người ơi. Mình sẽ thấy ở phía trên nó sẽ có một cái thùng để mà chảy nước nhỏ nhỏ xuống dưới đây. Và lá dứa này đã được chú Thím Hai cắt nhỏ rồi. Phía dưới đây nó sẽ có một cái túi để nó lọc cái xác lại. Và mình sẽ có cái nước lá dứa nó chảy ra từ phía này. Thím Hai đang, do cái gạo mình ngâm từ đêm hôm trước, trước khi đi ngủ là mình bắt đầu mình ngâm gạo, xong rồi sáng mình thức dậy là mình giao lại được. Dạ. Mùi lá dứa thơm đó mọi người. Ở ngoài Bắc người ta còn gọi là lá nếp á, tại vì nó thơm thơm cái kiểu giống như là mùi nếp mới à. Dạ. Bánh đúc lá dứa là cái kiểu bánh đúc ngọt ở miền Tây thì phải có lá dứa, và nó sẽ tạo nên cái màu xanh đặc trưng cũng như là cái mùi thơm. Giờ mình bỏ luôn cái gạo vô luôn, rồi mình xay chung với cái nước lá dứa này. Dạ. Sẽ bật cái máy lên và mình sẽ xay tiếp gạo nếp. Gọi là gạo chứ không phải là nếp. Cái này là gạo bình thường nha mọi người. Lộn. Bị thuận miệng. Tại vì mỗi lần mà làm bánh rồi đó, mình thấy ngâm gạo thì mình lại nhớ tới làm bánh tét. Cái mình lại nhớ lộn qua gạo nếp, chứ thiệt ra làm bánh đúc là làm bằng gạo tẻ, là gạo mình ăn cơm bình thường á. Cái cối này là mình mua bao nhiêu năm rồi? Mua hồi đó giờ là mấy chục năm. Mua hồi đó vàng nó có 450 ngàn chỉ. Mua hồi vàng 450 ngàn chỉ. Trời ơi, là lâu lắm luôn rồi đó. Giờ đó. Dạ. Hồi xưa mình xay cối đá. Dạ. Đây là cái cối đá hồi xưa nè mọi người. Đó, cái dàn đền nó ở dưới đó. Dạ. Ở đó là mọi người thấy gạo xay ra, nhưng có một cái loại bột để mà làm cho cái Dai. dạ đúng rồi, là cho bánh đúc mình dai hơn là phải có bột năng. Tùy theo cái bánh đúc mà mình muốn nó dai nhiều hay dai ít. Ví dụ ở ngoài Bắc Khoai thấy mọi người làm bánh đúc mặn á, thì sẽ để ít bột năng. Còn ở trong miền Tây á, Cái bánh này thì phải cho bột này nhiều quá. Dạ. Cái kia thì vậy bột nhiều á thì nó mềm. Dạ. Trong miền Tây thì bánh đúc ngọt. Dạ đúng rồi. Bánh đúc ngọt mình phải dai dai giòn giòn đúng không Thím? Nên mình phải có bột năng nhiều một chút. Thím Hai có bí quyết nào mình chọn bột không? Gạo nó cũ một chút đúng không? Nó qua mấy tháng rồi đúng không? 1 năm. Dạ, ít nhất là gạo đã được 1 năm. Và là loại gạo Nó cây lúa cây nó mùa. Dạ. Như nó mùa là cái tháng 6 tháng 7 mình ta xạ là tới tháng 10.
một ta ăn, chứ không phải là gạo 6 tháng, chứ không phải là gạo 3 tháng nha. Dạ. Ta cấy là 6 tháng. Lúa địa phương hồi xưa cao vậy. Dạ, cái giống lúa hồi xưa của mình đó ha. Dạ. Chứ không phải như lúa bây giờ. Ở biên rồi. Dạ. Bây giờ là 3 tháng rồi. Dạ. Vậy là cái gạo mà ngắn ngày bây giờ là làm không ngon, phải là cái gạo dài ngày như hồi xưa. Với lại là mình có chọn gạo khô hay gạo dẻo gì không? Khô chứ. Càng khô là nó càng... Dạ. Còn dẻo thì mềm mực sao? Tại hồi xưa bà con mà làm bánh bò cũng vậy, phải kiếm gạo khô, gạo cũ một chút thì làm nó đỡ bị dính. Với lại nó nở ngon hơn. Không có chai. Dạ. Đây là tấm dẻ mùng. Dẻ mùng là một trong những cái mà Khoái thấy rất là quen thuộc ở miền Tây hồi xưa, giờ cũng ít người xài. Mỗi lần mà mấy bà ngoại này nọ làm bánh á là phải có dẻ mùng để dắt nước cốt dừa, để lọc lá dứa, được bột. Mình muốn nó chặt thì mình xếp làm 2 làm 3, còn nếu mà mình muốn cái lỗ nó thưa thì mình để khỏi xếp. Thấy cái màu này. Thấy cái màu bánh lọt, bánh đúc, thấy cái màu rồi. Bình thường á thím Hai, ngoại trừ cái bánh đúc này, mình sẽ làm những bánh gì nữa thím Hai? Trời ơi, đó bằng cực lắm, bà già nó bằng đủ thứ bánh đó. Dạ. Bánh bò, bánh chuối, bánh này kia nó đủ tầm. Dạ. Sáng nào cũng có một ấm nước vậy hết. Nấu cũng không hết luôn á. Dạ. Tràn bình tràn. Dạ. Mưa. Hình như mưa đúng không thím Hai? Mưa. Còn báo mưa. Mọi người nghe tiếng trên mái nhà không? Đó hàng 6 tay rồi mà. Chớ rồi, mưa gì là hồi nói chuyện không nghe luôn á. Mưa nó hàng 6 tay. Dạ. Hy vọng là đừng có mưa lớn để mà mình nói chuyện mọi người còn nghe được. Cái gói sữa bột này đó bảo mận là mua là 65 năm rồi đó. Cái cối xay bột mà cái cối đá của mình đó ha. 65 năm. Hồi đó tôi mới có mấy tuổi rồi bảo bằng bánh như vậy. Dạ. Bây giờ nhiều bánh khác nhau quá. Mấy đứa nhỏ giờ nó cũng ít ăn bánh hồi xưa của mình nhiều nữa. Dạ. Có đứa thì biết ăn, có đứa không biết ăn. Dạ. Nhưng mấy đứa ở đây với mấy đứa như ở chỗ xa nó đi học rồi vô nhà trẻ rồi bà gì không biết nữa. Không biết ăn bánh này luôn. Không biết ăn bánh này. Còn thấy Không biết ăn bánh này. dạ, thấy bánh truyền thống của mình bây giờ đa phần là người lớn lớn ăn thôi. Còn con nít bây giờ nó có nhiều bánh quá. Đây là dầu ăn. Sao mình phải nấu sôi lên hả thím Hai? Rồi đổ vô cái nó không có dính ba họ cái vậy. À, thím Hai có tráng một cái lớp dầu ăn ở phía dưới của cái nồi. Đó. Xong rồi mình đổ lá dứa xuống trước ha, cho nó đừng có dính nồi. À, đây là bí quyết đó mọi người, chứ thôi mình mà đổ cái bột xuống nó nóng là nó dính đít á. Gỡ gian đi về cũng cháy rồi vậy. Nước lá dứa vô. Đây là cái phần lá dứa không ha. Nước lá dứa không này, còn lá dứa bột chung là ở dưới kia. Là mưa tới vậy. Dạ. Mưa tới. À, đây là cái gánh để mà mình Cái nó lọt. gánh bánh lọt. Còn cái bánh đúc là mình bưng tay thôi. Xay. Dạ. À, là mùa nắng á, thì thím Hai sẽ bán bánh lọt mọi người. Tại bánh lọt thì ăn nước đá nên phải nóng nóng thì bán mới chạy. Còn mùa mưa á, thì mình sẽ làm bánh đúc. Mọi người nghe cái tiếng mưa ở trên nóc nhà là biết nay là mùa mưa rồi. Mùa mưa mình bán là chắc là cực hơn nhiều đúng không thím Hai? Vẫn giọt thì mưa cực lắm.
Dạ. chứ không có người ăn. Trời mưa người ta trốn ở nhà hết trơn à. Dạ. Trời nắng người ta ra lộ đó. Dạ. Mình thấy người ta mua người ta ăn, còn thấy người ta ăn. Dạ. Cứ con thì con cũng hay đi quay tùm lum tà la hết trơn à, đi đó đi đây suốt à. Quê ở Bến Tre chứ con cũng đi khắp miền Tây à. À, đây là cà phê hả Thím Hai? À, cà phê vợt đúng không? Yeah, mọi người nhìn thấy Thím Hai bỏ cà phê vô cái vợt nè. Đây là cái cách pha cà phê hồi xưa. Uống cà phê nó lâu lắm. Dạ, pha này cho nhanh ha. Mà pha bằng cà phê này thì cho cái tủ lạnh này Thím Hai mua hồi nào vậy? Chắc cũng lâu lắm rồi á. Lâu lắm rồi, hư rồi, giờ bỏ lên đường. Dạ. Đồ. À, mình đổ vô nước sôi vô cái vợt nè. Rồi để nó gõ xuống. Đó, cho xin 500 đồng ánh sáng. Bên tay trái là ấm trà. Chế miếng này Mình cứ châm lên vậy ha. chế nước vậy đó, cái nó ra nó đậm vậy là mình uống à. Dạ. Còn chảo nữa thì để dành làm nước trà đá. Dạ. Uống vậy hả? Mình già mà mình cái gì điện. Làm cho nhanh ha. Dạ. Uống cái phim kia chợ ngồi uống thôi thôi. Không được không? Tôi mần tôi phải uống. Có liền vậy ha. Thứ hai. Mình mần cái thời gian mình mần nó đủ thứ chứ à. Dạ. Mà ngồi mà uống cái đó là thôi chết luôn. Đó, nói chung là cà phê vợt nó được một cái là nó nhanh gọn. Cà phê phin thì nó lâu. Bữa nào mà không có cà phê là không có tỉnh đúng không? Không có thôi à. Không có là thôi. Là mình uống rồi vì thói quen mình thấy mình thích uống thôi. Dạ. Cứ sáng 3-4 giờ là hai vợ chồng mình cứ thức thành thói quen luôn. 3 giờ rưỡi. Dạ. Ví dụ bằng bánh đúc rồi người ta đặt á, ví dụ 7 giờ người ta lấy rồi nó bùng rồi thức sớm. Dạ. Hẳn 4 giờ cũng thức cũng nằm mùng đó. Quen rồi. Dạ. Bên đây người ta nói chuyện là chào mình cũng thức. Mình cũng thức. Không ra đi đâu hết trơn. Thức mình giọng đó. Quen rồi. Tới bây giờ. Mấy chục năm luôn rồi ha Thím Hai. Bán thì chắc không có gì. Bếp than mỗi lần nấu là mình phải lấy cái tro bếp cũ nó ra. Cho gà mới nấu nó mới cháy. Dạ. Nó ngọ nó không cháy. Nấu vậy sáng mình có cơm ăn. Khỏi đi chợ. Mà ông muốn ăn thì ông xách xe ông đi. Đó, gà gáy vậy đó. Giờ là chắc khoảng 5 giờ sáng rồi. Chưa. 4 giờ 20. 4 giờ 20. Sao Thím Hai biết 4 giờ 20? Mình quen mình đoán giờ hả? Có đồng hồ kìa. Trời. Là con quê con tưởng đâu đoán được 4 giờ 20 nhanh dữ chứ. Rồi, nó phải nóng lên ha. Sôi lên chút. À, cái nước màu trắng trắng là cái nước mà có cái gạo với lại cái bột năng mình khuấy rồi đó.
Giờ đổ vô trong cái nước lá dứa sôi này. Đây là cái công đoạn quan trọng nhất trong cái việc làm bánh đúc. Đó là công đoạn khuấy bột. Mình đổ vô cái là nó bồng con liền ha. Cái cây khuấy đó mình gọi là cái gì ha thím Hai? Mới dầm. Con cũng nói nó bự như cái máy dầm chèo xuồng. Cắt một khúc đó. Bình thường người ta gọi là đũa bếp mọi người, mà đũa bếp nó nhỏ lắm. Nhỏ. Còn cây của thím Hai là nó bự như cái máy dầm thiệt sự. Khi mà mình đổ bột vô là mình phải cào cho lửa nó nhỏ bớt, không nó khét đít là xô luôn. Khét đít là mất màu. Là cái màu lá dứa nó bị Vàng. dạ. Mấy cái đồ này là mình phải đặt người ta làm riêng cho mình hết á thím Hai? Cái này hả? Mình mở nhà. Mình tự chuốt máy dầm luôn. Đó. Mình khuấy chút cái mình lại đậy. Đậy. Dạ. Rồi nó sôi lại rồi bắt đầu nó đánh nữa. Dạ. Đây là lá dứa này mọi người. Đây là cái phần đọt non của lá dứa. Thì cái đọt non này nó không có màu, với lại nó cũng thơm lắm nên thím Hai mới bỏ. Chứ bình thường cái đọt già thì nó xanh hơn. Cứ mỗi lần mở nắp ra là nó lại đặt được hơn chút đúng không? Nó xanh chừng nào nó xanh dày hết, đều hết rồi đánh là nó chín. Dạ. Trung bình là mình phải khuấy bao nhiêu lâu nó mới chín ha thím Hai? 2 tiếng. 2 tiếng. Xong rồi đó, để Dạ. đát trở lại. Hồi xưa là nước cơm này con hay pha miếng đường vô uống á. Đó. Tại bữa nay chặt chỗ không có làm chợ để chỗ nó uống sớm quá. Cái nhà nào cũng có hay làm cơm. Ngày nào mình cũng chén nước cơm cho chú hết. Cứ mỗi lần mà chờ cái bánh đúc nó sôi lại thì thím Hai làm thêm được món. Như nãy nấu cơm, giờ mình xào mì làm đồ ăn sáng. Làm đồ ăn sáng luôn. Chứ để sáng rồi lo mền rồi lo bán. Rồi cái đâu có nấu ăn nó uống gì được. Dạ. Lần này nó đặc hơn nữa. Hai ngày đặt hết. Gần 6 giờ rưỡi sao có chín, gần 7 giờ mới chín. Dạ. Mưa lớn luôn. Cái mình bỏ miếng mè vô nữa. Đậu phộng. Đậu phộng. Dạ. 2 thứ. Đậu phộng muối mè. Mọi người có để ý không? Từ đầu clip tới giờ là thím Hai không có rảnh tay luôn. Trong cái lúc mà chờ khuấy bột á thì thím Hai sẽ làm cái này, làm cái kia, làm cái nọ. Thím Hai kêu á là sáng dậy sớm đi bán rồi, cho nên là phải tranh thủ nấu nướng đồ ăn sáng, đồ ăn trưa cho cả nhà. Hình như cái đít nó khô khô luôn đúng không thím Hai? Mọi người sẽ nghe ở dưới cái đít nồi nó cái tiếng rột rột á, là cái đít nồi nó cũng khô khô lại đó. Lửa là không được lớn nha, lửa phải riu riu thôi.
chứ mà lớn quá là nó cháy đít, với lại nó bị mất màu lá dứa. Rồi, cơm chín rồi. Cơm chín. Một món. Nấu rồi cơm. Cơm là đó. Dạ. Cái hồi đó hả? Tôi bán cái ham kìa. Hồi đó ha. Tôi xuống xe là tôi thấy mua cái ham lắm. Bây giờ bán ấy. Bây giờ là khoảng 6 giờ sáng rồi mọi người. Và thím hai nói là còn khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa thì cái bánh đúc của mình nó mới chín. Chín xong rồi mình mới chải ra, rồi mình chờ nó nguội rồi mình mới cắt thành từng cục được. Cho nên là chắc khoảng 7 giờ mấy hơn á thì mới có bánh đem đi ra bến đò ngồi bán. Đó là lý do mà mọi người thấy là 3 giờ sáng là phải thức dậy để chuẩn bị làm bột, làm này làm nọ rồi, để kịp bán buổi sáng. Tại vì thường buổi sáng thì người ta sẽ mua đắt hơn là mình bán buổi chiều. Bây giờ thì Đó, bây giờ vậy. dạ, mình cứ cầm vậy ha. Ừ, đó. Khoa sẽ con nhìn thì con tưởng đâu là cũng nặng lắm, thiếu hai nặng dưới trời. Mình có cái nguyên tắc gì không? Nguyên tắc chẳng. Mình Đi khoái vậy dưới á. lên ha. Ừ. Nó vậy đó. Chỗ nghe nó đều. Giai đoạn này thì bột gần chín mọi người, cho nên là nó nặng trịch à. Giờ con hiểu sao gọi là mấy vòng rồi thiếu hai. Nặng dư. Đó. Mỗi ngày mà mình làm như vậy chắc là tay mình có cơ luôn thế mà. Bữa nay thấy nồi này vậy là ít á, lưng á. Dạ. Thì bình thường là mình làm cái nào Đầy bự nữa đó. ha. Ừ. Lúc này trời mưa rồi mần ít lại. Dạ. Mần nó mệt mỏi. Khi nào người ta đặt đầy nồi là mình mần phải ra đầy. Cái nồi này là nhỏ hơn cái nồi đó nữa. Thành ra bây giờ là làm vậy đó. Bữa nay là mình làm như đây là khoảng bao nhiêu bánh vậy? Mấy ký bánh thêm hả? Bữa nay bán khoảng 500. 500 ngàn ha. Là tiền mình bán á ha. Bán. Là mình tiền vốn mình hết nhiêu rồi? Ấp xài mua đồ ấp lẫm để đó mà. Gạo thì dựa đâu 5, 6, 7, 3. Dạ. Đường thì mua kêu người ta đem tới nhà mình mần. Dạ. Chỉ chợ mua nước cốt dừa hay lại nhà có dừa về nạo. Mình tốn cái công của mình ha, với cái sức mình đi bưng rồi. nữa. Được rồi đó. Dạ. Nhắc ta Vét xuống. Rồi bỏ này. Giờ nó trong xanh xanh này nè. Ừ. Nhường chỗ lại cho cho chuyên gia. Đây là mình làm mình mở nắp một lần nữa là nó chín. Mình để ra là đổ ra đó. Dạ. Để cho nó sâu bừng lại. Bừng lại úp ra. Mình trải cái tấm bạc.
là phải có chú Hai ginh đúng không? Ừ. Có ổng cái ginh nó nổi dài đâu ginh nổi. Có ca hết trơn. Rồi. Còn cái đáy nồi đó mình làm gì thím Hai? Gỡ ra ăn được ha. Dạ. Ai đứa nào muốn ăn thích thì ăn, không thích thì thôi. Dạ. Ôm, lát nữa nó cứng. Giờ mình đổ ra nó thơm lừng mùi lá dứa luôn á. Dạ. 100% màu lá dứa. Màu mà thơm luôn. Đâu có dài. Chặt nè. Giờ mình dàn nó ra ha thím Hai. Chà ra cho nó đều mỏng. Dạ. Vậy đó mà con người ta không biết chứ. Gọi là bánh đúc á là vì đổ đúc nguyên cái khuôn bự vậy đó, xong rồi đem ra cắt. Đây mọi người, đây là cái khuôn hình chữ nhật mọi người thấy không? Đây là cái khuôn bánh đúc của thím Hai đó. Nhưng mà giờ quen tay rồi, mình dàn tay thôi, mình không cần khuôn. Bình thường người ta kêu bánh đúc là gì, mình bỏ vô khuôn mình đúc cho nó vuông vuông rồi mình cắt á. Xong rồi mình phải chờ nó nguội nữa ha. Nửa tiếng đồng hồ có phải trở lại. Dạ. Khi mà bột nó chín rồi mọi người sẽ thấy nó trong lại, màu lá dứa nó nổi nó rõ lên, nó bớt cái màu trắng của bột sống đi. Cái quạt nhỏ xíu ở đây để mà thổi cho bánh đúc nó mau nguội. Đó, xong rồi mùi lá dứa nó thơm khắp nhà luôn mọi người ơi. Đây là cái phần bánh đúc nó dính ở đít nồi. Cơm cháy. Cơm cháy. Như nấu cơm vậy. Dạ. Gọi là bánh đúc cháy. Nó cũng cháy cháy giống y chang luôn kìa. Đó, lấy ra gì con chán không? Dạ. Mà cái này để ăn luôn ha. Ừ, nấu bỏ. À. Cái này là ăn luôn ha chú Hai? Ừ, ăn được. Dạ. Đó, nước đường, chấm nước đường đó con. Dạ. Ở cái này ăn xong rồi uống nước trà cũng hợp với này. Ngoài nó cứng hơn. Để khô chứ. Giòn giòn, dai dai giòn giòn, thơm lá dứa. Dạ, cái nước đường này là có mè với lại có đậu phộng á, béo béo xíu nước cốt dừa nữa. Giờ nó còn nóng nè, nó sẽ hơi hơi nhão, chứ mà nó nguội là nó sẽ còn khô hơn nữa. Trái nó vậy đó, cứng. Giờ bắt đầu nó nóng nó giòn. Trong cái dai nó có giòn giòn sật sật. Vứt cái ruột ra, chấm vô cái nước đường ngào với nước cốt này. Đây. Wow. Dai dai giòn giòn. Công nhận á, mình làm bằng lá dứa thì cái mùi lá dứa nó rất là thơm và nó có cái vị hơi hơi nhẫn nhẫn nhẹ, mà kiểu mà mình cảm giác nó, bây giờ người ta hay dùng màu thực phẩm á, thì nó sẽ không bao giờ ra được cái vị và cái mùi này. Tao để là tao cái chỗ nào ấy. Tao chỉ trâu chỉ gần gì. Có mày có tao nhỏ đây nè. Để Tâm là Tâm để ăn bánh đúc rồi. Ừ. Có 10 ngàn đúc đi. À. Có người mở hàng rồi.
rồi. Chị đã chỉ qua mở hàng 10.000 bánh đúc. Giờ mình sẽ cắt ha, thím Hai. Cắt nha. Dạ. Gần 7 giờ rồi người ta lại lấy, 7 giờ người ta lấy tôi đi. Dạ. Mọi người thấy cái đồ cắt nó quen không? Hồi xưa là nhà ai cũng phải có một cái để mà cắt bánh, cắt rau câu rồi đó. Nó sẽ ra cái sọp sọp đẹp lắm. Đó, đây là bánh đúc để cho người ta đặt trước. Mình làm cái bánh đúc này 50 năm rồi, thím Hai thấy nó có cực quá không? Cực chứ, mặn này. Nhưng mà tại mình bằng cái nghề mình nó quen rồi. Dạ. Mình quen rồi thì mình thấy nó cũng bình thường ha. Thường thôi. Sáng sớm thì cứ đều 3 giờ thức dậy, làm xong là 7 giờ bưng đi. Dạ. Không chừng thức giờ nào mà dễ. Thím Hai sẽ tha ít dầu lên để mà cho nó đừng có dính bánh. Cái bánh đúc này nè, thím Hai có truyền nghề lại cho ai chưa? Không ai chứ. Không ai bằng nổi vậy. Dạ. Con cái rồi chưa không ai làm hết. Nhưng mà có biết cách làm không? Không ai thức khuya vậy sớm như vậy chứ. Dạ. Tại vì ta không mà ta thưởng thức cho mới biết ngon. Thím Hai cứ để bán đi. Bán người ta bán thì người ta bán, còn người ta cho chứ. Dạ con cảm ơn. Cái này là thím Hai cho bánh đem về nhà ăn. Dạ con cảm ơn thím Hai. Thím Hai chắc sẽ là thế hệ cuối cùng tiếp nối công việc truyền thống này của gia đình. Ít người ăn bánh hơn, và tụi con nít cũng không có mê mẩn cái hương vị bánh quê như hồi trước. Bánh truyền thống đáng lẽ tụi nhỏ phải là người mê nhất, nhưng mà giờ đây chỉ còn những vị khách đã là người lớn. Lỡ đem lòng thiên vị, đem lòng nhớ cái hương vị bánh tuổi thơ mới ghé đến tìm mua. Tụi nhỏ bây giờ có nhiều món bánh bắt mắt hơn nhiều. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.